mọi ngọn lửa rồi sẽ tắt. Ngọn nến cháy hết trong một đêm. Mặt trời của chúng ta còn khoảng 5 tỷ năm nữa. Những ngôi sao bền bỉ nhất sẽ cháy tới hàng nghìn tỷ năm. Một quãng thời gian vượt xa mọi hình dung của con người. Nhưng dài đến đâu thì nó vẫn là một con số, và đã là con số thì có điểm dừng. Vậy còn chính vũ trụ thì sao? Nơi chứa tất cả các vì sao, các thiên hà, chứa cả không gian và thời gian. Liệu nó có một ngày cuối cùng không? Câu trả lời của vật lý hiện đại là có. Và đêm nay, chúng ta sẽ đi đến tận cùng của thời gian để nhìn xem ngày đó diễn ra thế nào. Không có một câu trả lời duy nhất, mà có 4 kịch bản. 3 kịch bản diễn ra từ từ, trên những thang thời gian dài đến mức con số gần như mất hết ý nghĩa. Còn một kịch bản thì khác hẳn. Nó không báo trước. Nó lan nhanh đến mức không ai kịp nhìn thấy nó đến. Và về mặt lý thuyết, nó có thể đã bắt đầu. 4 cái kết cho vũ trụ, xếp từ dữ dội nhất đến lặng lẽ nhất. Và ở cuối video, một sự thật sẽ khiến bạn nhìn thời đại mình đang sống bằng con mắt hoàn toàn khác. Vũ trụ chết ra sao? Trước hết phải biết nó đang sống thế nào. Gần 100 năm trước, các nhà thiên văn phát hiện một điều kỳ lạ. Gần như mọi thiên hà đều đang rời xa chúng ta, và càng xa thì chạy càng nhanh. Không phải vì chúng mọc chân để chạy, mà vì chính không gian giữa chúng đang nở ra như mặt bánh nở. Trong lò kéo những hạt nho khô rời xa nhau. Vũ trụ không đứng yên, nó đang phồng lên, từng giây, theo mọi hướng. Trong suốt nhiều thập kỷ, các nhà vật lý tin rằng cú nở đó phải chậm dần. Vì lực hấp dẫn của toàn bộ vật chất luôn kéo mọi thứ lại. Câu hỏi chỉ là nó sẽ hãm phanh gấp hay hãm từ từ. Rồi năm 1998, hai nhóm nghiên cứu độc lập đo những vụ nổ sao xa xôi để tìm câu trả lời. Kết quả khiến cả ngành vật lý chấn động. Vũ trụ không hề giãn chậm lại. Nó đang giãn nhanh dần lên. Có một thứ gì đó đang đạp ga, và không ai biết nó là gì. Thứ vô hình đó được đặt một cái tên nghe rất thật thà. Năng lượng tối. Tối vì không ai nhìn thấy nó. Các phép đo cho thấy nó chiếm khoảng 70% toàn bộ vũ trụ. Vậy mà bản chất của nó đến nay vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất của khoa học. Chúng ta chỉ biết một điều. Nó đẩy không gian nở ra, ngược chiều với lực hấp dẫn, đang cố kéo mọi thứ về. Hai thế lực đó đang chơi một ván kéo co bằng chính tấm vải, không thời gian. Và số phận của vũ trụ phụ thuộc vào việc ai thắng ván kéo co ấy. Nếu hấp dẫn lật ngược thế cờ, mọi thứ sẽ rơi ngược về nhau trong một vụ co khổng lồ. Nếu năng lượng tối mạnh lên không kiểm soát, nó sẽ xé vụn tất cả, đến tận nguyên tử. Còn nếu hai bên giữ nguyên thế trận như hiện nay, vũ trụ sẽ chết theo cách chậm rãi nhất và lạ lùng nhất. Đó là 3 kịch bản chính. Nhưng vật lý lượng tử còn giấu trong tay áo một kẻ phá đám thứ tư. Chúng ta sẽ gặp nó ở cuối video này. Kịch bản thứ nhất, vụ co lớn. Hãy hình dung năng lượng tối một ngày nào đó suy yếu hoặc đảo chiều thành lực hút. Cú nở của vũ trụ chậm dần, khựng lại, rồi bắt đầu rơi ngược. Ban đầu không ai nhận ra điều gì. Các thiên hà xa xôi chỉ đổi hướng, từ rời xa thành tiến lại. Nhưng cú rơi đó không có phanh. Càng gần nhau, hấp dẫn càng mạnh, và cả vũ trụ lao vào nhau mỗi lúc một nhanh. Như một thước phim về vụ nổ lớn được tua ngược. Giai đoạn cuối của vụ co là một trong những viễn cảnh dữ dội nhất vật lý từng mô tả. Các thiên hà nhập vào nhau, bầu trời đêm chen kín sao. Ánh sáng cổ xưa của vũ trụ bị nén lại, nóng dần lên, cho tới khi chính bầu trời trở nên nóng hơn cả lòng các ngôi sao. Khi đó những ngôi sao không thể tỏa nhiệt ra ngoài được nữa. Chúng bị luộc chín từ bên ngoài và nổ tung. Toàn bộ vũ trụ trở thành một lò lửa duy nhất đang khép dần lại. Rồi mọi khoảng cách sụp về con số 0. Thiên hà, ngôi sao, nguyên tử, ánh sáng, tất cả bị nghiền vào một điểm nóng và đặc vô hạn, giống hệt trạng thái mà từ đó vũ trụ sinh ra. Thời gian, theo đúng nghĩa vật lý, dừng lại ở đó, không còn trước, không còn sau. Vụ nổ lớn đã khai sinh tất cả từ một điểm. Vụ co lớn trả tất cả về đúng nơi ấy. Một số nhà vật lý còn đi xa hơn. Họ đặt câu hỏi, nếu điểm cuối đó cũng chính là điểm đầu của một vũ trụ khác thì sao? Vụ co trở thành cú nảy, cái chết trở thành khởi đầu mới, và vũ trụ cứ thế thở ra hít vào qua vô tận chu kỳ. Một ý tưởng đẹp đến mức khó cưỡng, nhưng thực tế phũ phàng hơn. Mọi phép đo hiện nay đều cho thấy cú nở vẫn đang tăng tốc, không hề chậm lại. Vụ co lớn, ít nhất với dữ liệu hôm nay, đang là kịch bản thất thế nhất. Kịch bản thứ hai đi theo hướng ngược lại. Điều gì xảy ra nếu năng lượng tối không giữ nguyên,
mà mạnh lên theo thời gian. Các nhà vật lý gọi phiên bản hung hãn, đó là năng lượng ma. Khi ấy, cú nở của không gian không còn chịu dừng ở khoảng trống giữa các thiên hà, nơi hấp dẫn vốn yếu ớt. Nó bắt đầu thắng cả ở bên trong thiên hà, bên trong hệ sao, và cuối cùng bên trong từng nguyên tử. Kịch bản này có một cái tên xứng đáng: vụ xé lớn. Nếu kịch bản này đúng, các phương trình còn cho ra một tờ lịch đếm ngược lạnh gáy. Giả sử ngày tận thế rơi vào khoảng 22 tỷ năm nữa, thì 60 triệu năm trước ngày đó, dải ngân hà bắt đầu bị gỡ ra từng cánh, các ngôi sao trôi tứ tán vào bóng tối. 3 tháng trước ngày cuối, các hành tinh rời khỏi mặt trời, từng quả một, như những đứa con bị dứt khỏi vòng tay. 30 phút cuối cùng, chính trái đất vỡ tung. Và trong một phần tỷ giây cuối cùng, không gian nở nhanh đến mức lực điện giữ các nguyên tử không còn theo kịp. Từng nguyên tử trong mọi thứ còn sót lại bị kéo toạc ra. Và thứ bị xé cuối cùng không phải là vật chất, là chính không gian và thời gian. Vũ trụ không tắt dần trong kịch bản này. Nó bị xé thành hư vô giữa lúc các ngôi sao vẫn còn đang cháy sáng. Tin tốt là, cho đến hôm nay, mọi phép đo đều cho thấy năng lượng tối có vẻ ổn định, không hề mạnh lên theo kiểu năng lượng ma. Nếu đúng vậy, vụ xé lớn sẽ không bao giờ xảy ra. Nhưng chữ có vẻ ở đây là một chữ đắt giá. Sai số của các phép đo vẫn còn đủ rộng để kịch bản này chưa thể bị loại hẳn khỏi bàn. Các đài quan sát thế hệ mới đang thu hẹp sai số đó từng năm. Vũ trụ đang được xử án và bản án vẫn chưa tuyên. Và như thế, chúng ta đến với kịch bản mà phần lớn giới vật lý xem là khả dĩ nhất. Nó không có lửa, không có tiếng xé, không có khoảnh khắc tận thế nào để chỉ tay vào. Vũ trụ chỉ đơn giản là nguội dần, tối dần, chậm dần, trong một quá trình dài đến mức mọi so sánh đều bất lực. Người ta gọi nó là cái chết nhiệt. Nó bắt nguồn từ định luật nghiệt ngã nhất của tự nhiên. Mọi trật tự rồi sẽ tan thành hỗn loạn, và hỗn loạn thì không bao giờ tự quay đầu. Tờ lịch của cái chết này dài khủng khiếp. Khoảng 100.000 tỷ năm nữa, các đám khí cuối cùng cạn kiệt, và vũ trụ mất khả năng sinh thêm sao mới. Từ đó, các ngôi sao cứ lần lượt cháy hết phần đời của mình rồi tắt. Không có ai thay ca. Những ngôi sao lùn đỏ nhỏ bé, tiết kiệm nhiên liệu nhất, sẽ là những ngọn đèn cuối cùng. Khi ngôi sao cuối cùng lịm đi, vũ trụ bước vào một đêm không có bình minh. Đêm vĩnh viễn. Nhưng bóng tối không có nghĩa là trống rỗng. Vũ trụ khi ấy là một nghĩa trang lạnh lẽo đầy những xác sao. Sao lùn trắng nguội, dần thành sao lùn đen, những viên than tàn cỡ hành tinh. Sao neutron quay chậm dần trong im lặng. Và các hố đen giờ là những ông vua không ngai của bóng tối, lặng lẽ nuốt bất cứ thứ gì đi lạc. Thỉnh thoảng, hai xác sao va vào nhau, lóe lên một tia sáng cô độc giữa đêm đen, rồi tắt. Đó là những sự kiện hiếm hoi cuối cùng còn đáng gọi là sự kiện. Bạn có thể nghĩ các hố đen sẽ trường tồn mãi. Nhưng không. Từ những năm 70, nhà vật lý Stephen Hawking đã chỉ ra rằng hố đen cũng rò rỉ năng lượng, cực kỳ chậm, như một ấm nước bốc hơi từng phân tử một. Một hố đen cỡ ngôi sao cần con số 5 có 67 chữ số để bốc hơi hết. Những hố đen khổng lồ nhất cần con số 5 có 100 chữ số. Nhưng vũ trụ không thiếu thứ gì ngoài thời gian. Và đến một ngày, cả bóng tối vĩ đại cuối cùng ấy cũng tan biến. Sau khi hố đen cuối cùng bốc hơi, vũ trụ chỉ còn là một biển hạt ánh sáng loãng dần, trong một không gian vẫn đang lặng lẽ nở ra. Nhiệt độ tiệm cận độ không tuyệt đối, không còn va chạm, không còn sự kiện, không còn gì thay đổi, nên chính thời gian cũng mất luôn ý nghĩa. Vũ trụ không chết trong một tiếng nổ, nó chết như một hơi thở dài, chậm dần, rồi thôi. Và bóng tối ấy không có người chứng kiến. Ba kịch bản vừa rồi đều cho chúng ta một sự xa xỉ. Thời gian, kẻ phá đám thứ tư thì không. Để hiểu nó, hãy hình dung một quả bóng nằm trong hõm đất lưng chừng đồi. Nhìn thì có vẻ ổn định, nhưng chỉ cần một cú hích đủ mạnh, nó sẽ lăn tiếp xuống đáy thung lũng, nơi thấp hơn, bền hơn. Vật lý lượng tử đặt một câu hỏi giận người. Nhỡ đâu, chính chân không của vũ trụ, chúng ta cũng chỉ đang nằm ở lưng chừng đồi như thế. Các phép đo tốt nhất hiện nay về trường năng lượng nền của vũ trụ cho một kết quả nửa trấn an, nửa đáng sợ. Chân không của chúng ta có vẻ không nằm ở đáy thung lũng mà ở một hõm đất tạm bợ. Bình thường, không có cú hích nào đủ mạnh để đẩy nó ra. Nhưng thế giới lượng tử có một cửa hậu. Thỉnh thoảng, với xác suất nhỏ không tưởng,
một vùng không gian có thể tự xuyên qua ngọn đồi và trượt thẳng xuống trạng thái thấp hơn. Khi điều đó xảy ra, một bong bóng của chân không thật ra đời. Và bong bóng đó không đứng yên. Nó lan ra mọi hướng với tốc độ ánh sáng, nuốt dần vũ trụ cũ. Bên trong nó, các hằng số vật lý mang giá trị khác. Nguyên tử như ta biết không thể tồn tại. Vật chất, hóa học, sự sống, tất cả tan thành một dạng tồn tại khác mà ta không có cả ngôn ngữ để mô tả. Điều đáng sợ nhất nằm ở tốc độ của nó. Vì nó lan nhanh bằng chính ánh sáng, không tín hiệu cảnh báo nào chạy trước được nó. Bạn sẽ không bao giờ thấy nó đến. Đơn giản là đang có, rồi không. Nghe xong, có lẽ bạn muốn một liều trấn an. Đây là 3 liều, đều bằng số liệu. Xác suất để cú trượt đó xảy ra ở gần chúng ta nhỏ đến mức thang thời gian dự kiến của nó dài hơn tuổi vũ trụ hiện tại gấp nhiều tỷ tỷ lần. Kết luận chân không tạm bợ vẫn phụ thuộc những phép đo đang được kiểm tra lại. Hoàn toàn có thể vũ trụ đã nằm ở đáy thung lũng an toàn. Và 3, nếu nó thật sự xảy ra, sẽ không có đau đớn, không có sợ hãi, không có cả một phần giây để nhận ra. Có những nỗi sợ chỉ tồn tại khi ta còn thời gian để sợ. Bây giờ, hãy đặt tất cả những cái kết đó lên một cây thước. Vũ trụ mới 13 tỷ 800 triệu năm tuổi, mặt trời còn 5 tỷ năm nhiên liệu. Ngôi sao cuối cùng tắt sau hàng trăm nghìn tỷ năm nữa. Còn cái chết nhiệt trọn vẹn nằm ở con số 5 có 100 chữ số. Nếu nén toàn bộ tuổi vũ trụ hiện tại xuống còn 1 giây đồng hồ, thì quãng đường từ đây đến cái chết nhiệt vẫn dài hơn mọi con số bạn từng gặp trong đời. Chúng ta thậm chí chưa đi hết giây đầu tiên của câu chuyện. Vì thế, cái chết của vũ trụ không nằm cùng ngăn kéo với những mối lo của loài người. Nó không phải thiên thạch, không phải khí hậu, không phải bất cứ thứ gì cần một kế hoạch ứng phó. Nó là một viễn cảnh triết học, một đường chân trời của tư duy. Điều nó thay đổi không phải là tương lai gần của chúng ta, mà là cách chúng ta hiểu vị trí của mình trong toàn bộ câu chuyện. Và ở điểm này, nó có nhiều điều để nói hơn bất kỳ lời tiên tri tận thế nào. Câu hỏi thú vị hơn là sự sống và trí tuệ có thể đồng hành với vũ trụ đến chặng nào. Xa hơn, bạn nghĩ rất nhiều. Những ngôi sao lùn đỏ sẽ còn cháy hàng nghìn tỷ năm, đủ chỗ cho các nền văn minh tương lai trú ngụ lâu, gấp hàng trăm lần tuổi vũ trụ hiện tại. Xa hơn nữa, một nền văn minh đủ khôn ngoan, thậm chí có thể thu năng lượng từ vòng quay của chính các hố đen, sống tiếp trong kỷ nguyên bóng tối. Sự sống, một khi đã thắp lên, có thể dai dẳng đáng kinh ngạc. Nhưng ngay cả sự dai dẳng ấy cũng có hạn chót. Định luật về hỗn loạn không có ngoại lệ và không nhận hối lộ. Mọi kho năng lượng đều hữu hạn. Mọi cỗ máy đều cần chênh lệch nóng lạnh để chạy. Và vũ trụ nguội dần sẽ thu hẹp khoảng chênh lệch đó về con số 0. Suy nghĩ, bản thân nó cũng là một quá trình tiêu tốn năng lượng. Đến một lúc nào đó, suy nghĩ cuối cùng sẽ được nghĩ xong. Và sau đó, vũ trụ tiếp tục, nhưng không còn ai đặt câu hỏi nữa. Nghe có vẻ như một kết luận buồn, nhưng hãy thử lật lại. Một bản nhạc không có nốt kết sẽ không phải bản nhạc, chỉ là tiếng ồn kéo dài. Một câu chuyện không có trang cuối sẽ không ai kể và không ai nghe. Chính vì mọi thứ sẽ kết thúc, nên từng khoảnh khắc mới có sức nặng. Vũ trụ cũng vậy, cái chết xa xôi của nó không lấy đi ý nghĩa của hiện tại. Ngược lại, nó là thứ trao ý nghĩa cho hiện tại. Và đây là sự thật được hứa từ đầu video. Trong toàn bộ tờ lịch dài dằng dặc của vũ trụ, từ vụ nổ lớn đến cái chết nhiệt, quãng mà chúng ta đang sống chính là kỷ nguyên vàng. Đúng lúc này, các ngôi sao đang cháy sáng rực rỡ nhất. Đúng lúc này, các thiên hà còn đủ gần để nhìn thấy nhau. Năng lượng tuôn chảy dồi dào, vật chất kết thành hành tinh, hóa học đủ phức tạp để tạo nên sự sống. Vũ trụ đang ở độ chín của nó, và chúng ta có vé ngồi hàng đầu. Để thấy mình may mắn đến đâu, hãy nghĩ về những người đến sau. Một nền văn minh ra đời sau vài trăm tỷ năm nữa sẽ ngước lên và thấy một bầu trời gần như trống rỗng. Vì cú nở của không gian đã đẩy mọi thiên hà khác ra khỏi tầm nhìn vĩnh viễn. Họ sẽ không có cách nào biết vụ nổ lớn từng xảy ra. Không dấu vết, không bằng chứng. Cuốn lịch sử vũ trụ đối với họ đã bị xé mất mọi chương đầu. Chúng ta là những người hiếm hoi được đọc nó khi còn nguyên vẹn. Từng nguyên tử sắt trong máu bạn, từng nguyên tử canxi trong xương bạn đều được rèn trong lò lửa của những ngôi sao đã chết. Vũ trụ sẽ tắt, điều đó gần như chắc chắn. Nhưng trước khi tắt, nó đã kịp làm một việc phi thường. Nó gom bụi của những ngôi sao chết thành những sinh thể biết ngước nhìn, biết đặt câu hỏi.
biết xúc động trước chính câu chuyện của nó. Qua đôi mắt bạn, vũ trụ đang tự nhìn thấy mình, dù chỉ một lần. Như thế, đã là đủ. Vậy là 4 cái kết: vụ co dữ dội, vụ xé tàn khốc, hơi thở nguội dần và bong bóng không báo trước. Dữ liệu hôm nay nghiêng về hơi thở nguội dần, nhưng vũ trụ vẫn còn quyền thay đổi kịch bản. Nếu được chọn, bạn nghĩ vũ trụ nên kết thúc theo cách nào? Hãy để lại suy nghĩ ở phần bình luận. Và tối nay, nếu trời quang, hãy ngước nhìn những ngôi sao một lần nữa. Chúng đang ở thời rực rỡ nhất. Và bạn cũng vậy. Hẹn gặp lại trong tập sau của Hố Đen Tri Thức.